Xin kính chào quý vị. Tháng 1 năm 2023, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam tiếp đà giảm sâu theo xu hướng của cuối năm 2022. Kim ngạch xuất khẩu cá ngừ trong tháng 1 năm 2023 chỉ đạt hơn 50 triệu đô, giảm 43% so với cùng kỳ năm 2022. Đà sụt giảm diễn ra ở hầu hết các nhóm mặt hàng trừ cá ngừ chế biến khác, trong đó chủ yếu là loi cá ngừ hấp đông lạnh. Xuất khẩu các nhóm mặt hàng thịt loi cá ngừ đông lạnh mã HS0304 giảm mạnh nhất 55%, còn xuất khẩu các mặt hàng cá ngừ tươi đông lạnh và khô giảm 54%, cá ngừ đóng hộp giảm 46%. Năm 2022 là năm ghi dấu ấn của ngành cá ngừ Việt Nam khi mang về kim ngạch xuất khẩu hơn 1 tỷ đô, tăng 34% so với năm 2021. Tuy nhiên, sự tăng trưởng này có được là nhờ sự tăng trưởng mạnh trong 3 quý đầu năm 2022. Và sang quý 4 thì dưới tác động của lạm phát tại các thị trường xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đã sụt giảm và xu hướng này vẫn tiếp tục trong những tháng đầu năm 2023. Hiện thì xuất khẩu cá ngừ sang các thị trường chính trong tháng 1 đang giảm mạnh. Cơ cấu thị trường nhập khẩu cá ngừ của Việt Nam trong tháng 1 cũng có nhiều biến động. Đáng chú ý là sự tăng trưởng xuất khẩu sang các thị trường mới như Hàn Quốc và Đài Loan với tốc độ tăng trưởng lần lượt là 457% và 105% so với cùng kỳ. Mỹ vẫn là thị trường nhập khẩu cá ngừ lớn nhất của Việt Nam trong tháng 1, tuy nhiên thì tỷ trọng xuất khẩu sang thị trường này đã giảm so với những năm trước. Giá trị xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ trong tháng 1 năm 2023 chỉ đạt hơn 16 triệu đô, giảm 63% so với cùng kỳ. Mặc dù lạm phát tại Mỹ đã hạ nhiệt, nhưng những lo ngại về suy thoái kinh tế sẽ tiếp tục diễn ra đang khiến cho người dân Mỹ kìm hãm chi tiêu. Điều này thì đang tác động tới nhập khẩu cá ngừ của Mỹ từ các nước. Cùng với Mỹ thì EU cũng ghi nhận sự sụt giảm mạnh trong tháng 1, giảm tới 42%, đạt gần 9 triệu đô. Sự sụt giảm này đã khiến cho tỷ trọng của thị trường này trong tổng nhập khẩu của Việt Nam giảm và EU tụt xuống vị trí thứ 3 trong các thị trường nhập khẩu nhiều nhất cá ngừ của Việt Nam. Những thị trường xuất khẩu cá ngừ trọng điểm trong khối thị trường EU trong tháng 1 là Đức tăng 25%, Hà Lan giảm 52% và Tây Ban Nha giảm 52%. Trái với xu hướng xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ và EU thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Israel lại có sự phục hồi trong tháng 1 với tốc độ tăng trưởng ấn tượng đạt gần 80% so với cùng kỳ. Còn tại khối thị trường CPTPP, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trong tháng 1 chỉ tăng nhẹ 6%. Trong đó, xuất khẩu cá ngừ sang thị trường nhập khẩu lớn nhất trong khối là Canada giảm 29%. Xuất khẩu sang Nhật Bản và Peru lại tăng cao lần lượt là 38% và 53%. Dự báo xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trong những tháng đầu năm 2023 vẫn chưa thể khởi sắc khi mà nền kinh tế thế giới đang được dự báo là có thể tiếp tục sẽ rơi vào suy thoái trong năm nay. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.